Đúng 11 giờ 30 phút, Đài Phát thanh các bản tin đặc biệt ngày 30 tháng 4. Mời các bạn nghe tin chiến thắng chúng tôi mới nhận được. Đúng 11 giờ 30 phút, quân ta tiến vào Sài Gòn đánh chiếm dinh độc lập. Bộ Tổng tham mưu Ngụy Dương Văn Minh đầu hàng vô điều kiện. Cờ đỏ sao vàng phấp phới tung bay trên nóc dinh độc lập. Thưa quý vị và các bạn, năm nay đất nước ta đang tổ chức lễ kỷ niệm tròn 50 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Giải phóng miền Nam là một chiến dịch chấn động địa cầu của thế kỷ 20. Hôm nay tôi cùng các bạn trao đổi, ôn lại lịch sử giai đoạn từ 1954 đến năm 1975 là quá trình đấu tranh chống Mỹ cứu nước, với thời lượng là khoảng độ 20-25 phút, để cho các bạn nào không có thời gian, ít thời gian thì chúng ta cũng sơ lược tình hình chung về cái hoàn cảnh lịch sử chiến thắng Điện Biên Phủ và hiệp định Geneva 1954. Thì cái bối cảnh ra đời ngày 7 tháng 5 năm 1954, chiến dịch Điện Biên Phủ kết thúc với chiến thắng vang dội của quân đội Việt Nam trước đội quân viễn chinh Pháp. Đây được xem là một trong những trận quyết chiến chiến lược vĩ đại nhất trong thế kỷ 20, đánh dấu bước ngoặt chấm dứt ách thống trị của thực dân Pháp ở Đông Dương. Sau thất bại tại Điện Biên Phủ, thực dân Pháp buộc phải ngồi vào bàn đàm phán tại hội nghị Geneva về Đông Dương, diễn ra từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 21 tháng 7 năm 1954. Tại hội nghị, các bên đã đạt được những thỏa thuận quan trọng. Các bên tham chiến tại Việt Nam, Lào, Campuchia cam kết ngừng bắn và rút quân. Việt Nam tạm thời chia cắt thành hai miền, lấy vĩ tuyến 17 làm giới tuyến quân sự tạm thời. Tổng tuyển cử tự do sẽ được tổ chức vào tháng 7 năm 1956 để thống nhất đất nước. Tuy nhiên, ngay từ đầu Mỹ đã không ký vào hiệp định Geneva và âm thầm phá hoại việc thi hành những cam kết. Mỹ can thiệp vào miền Nam Việt Nam, thay thế vai trò của Pháp, dựng lên chính quyền tay sai Ngô Đình Diệm, biến miền Nam thành thuộc địa kiểu mới. Một ngày sau khi quân Pháp thất bại ở Điện Biên Phủ, ngày 8 tháng 5 1954, hội nghị Geneva tại Thụy Sĩ được khai mạc. Đại diện của 9 bên tham gia là Liên bang Xô Viết, Anh, Trung Quốc, Việt Nam Dân chủ Cộng hòa, Pháp, Hoa Kỳ, Quốc gia Việt Nam, Vương quốc Lào, Vương quốc Campuchia. Với tư thế đại diện cho một dân tộc vừa làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ, tại hội nghị, Trưởng đoàn Việt Nam, Phó Thủ tướng Phạm Văn Đồng tuyên bố lập trường của Chính phủ Việt Nam Dân chủ Cộng hòa về việc lập lại hòa bình phải là giải pháp toàn bộ về chính trị, quân sự của cả Việt Nam, Lào, Campuchia, trên sự tôn trọng độc lập chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của ba nước Đông Dương. Tuy nhiên, hội nghị Geneva diễn ra trong bối cảnh quốc tế hết sức phức tạp, bị chi phối bởi lợi ích của các nước lớn kéo theo các tính toán khác nhau trên bàn đàm phán. Trong khi đó, đối thủ chính của chúng ta trên bàn đàm phán là Pháp, muốn dựa vào thế mạnh liên kết Anh, Mỹ, Pháp để giành thế chủ động chiến lược. Pháp vẫn muốn nắm Lào, Campuchia và Bảo Đại. Mặt khác, luôn đe dọa tiếp tục mang quân sang Việt Nam và phá vỡ hội nghị. Ngay từ đầu, Pháp đã đưa ra đề nghị tạm chia đôi Việt Nam và thành lập một chính phủ liên hiệp. Vì nhiều lý do khác nhau, chúng ta buộc phải đồng ý đề xuất này. Cuộc đàm phán diễn ra căng thẳng, nhất là về vị trí phân định giới tuyến quân sự tạm thời, giằng co từ vĩ tuyến 16, 17, 18. Cuối cùng ngày 20 tháng 7 1954, trải qua 8 phiên họp toàn thể và 23 phiên họp hẹp, hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Đông Dương được ký kết. Sông Bến Hải, vĩ tuyến 17 được chọn làm ranh giới quân sự tạm thời, chia Việt Nam thành hai vùng tập kết. Chính quyền và quân đội Việt Nam Dân chủ Cộng hòa tập trung về miền Bắc, chính quyền và quân đội khối Liên hiệp Pháp tập trung về miền Nam. Sau 2 năm sẽ tổ chức tổng tuyển cử thống nhất đất nước. Đây là một thắng lợi về ngoại giao của Việt Nam Dân chủ Cộng hòa trong bối cảnh thế và lực khó khăn và tình hình quốc tế phức tạp. Hoa Kỳ từ chối không ký biên bản cuối cùng của hội nghị Geneva. Thực chất, Hoa Kỳ muốn can thiệp quân sự vào Đông Dương. Trước đó, Pháp đã ký riêng với quốc gia Việt Nam do Bảo Đại đứng đầu hiệp định Matignon, công nhận quốc gia Việt Nam hoàn toàn độc lập. Vì thế, phái đoàn của quốc gia Việt Nam từ chối hiệp định Geneva. Thưa các bạn, sau khi hiệp định Geneva được ký kết, thay vì thực hiện cái tổng tuyển cử như cam kết, Mỹ và chính quyền Ngô Đình Diệm đã đơn phương tuyên bố không tổ chức tổng tuyển cử. Ngô Đình Diệm dưới sự hậu thuẫn của Mỹ thì tiến hành cuộc trưng cầu dân Ý, giả hiệu vào tháng 10 năm 1955, phế truất quốc trưởng Bảo Đại, thành lập nền Việt Nam Cộng hòa, tự xưng là tổng thống. Cùng với việc thiết lập chính quyền độc tài gia đình trị, thì Ngô Đình Diệm tiến hành chính sách đàn áp phong trào yêu nước của nhân dân ta, phát động chiến dịch tố cộng diệt cộng với khẩu hiệu lùng và diệt cộng, thiết lập các trại tập trung, nhà tù để giam giữ, tra tấn những người yêu nước, áp dụng chế độ quốc sách ấp chiến lược, dồn dân vào các ấp, kiểm soát dân cư, chính sách khủng bố gây trắng trợn
gây ra bao đau thương, mất mát cho nhân dân miền Nam, đồng thời cũng đặt ra yêu cầu bức thiết cho phong trào cách mạng. Ở miền Bắc thì sau hòa bình lập lại, nhân dân ta bắt tay vào công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội. Từ một nền kinh tế lạc hậu bị chiến tranh tàn phá nặng nề, những nhiệm vụ trọng tâm được xác định là gì? Khôi phục sản xuất nông nghiệp, công nghiệp, cải cách ruộng đất, phong trào trao ruộng đất cho nông dân cày cấy, phát triển văn hóa, giáo dục, y tế, xây dựng quân đội chính quy và lực lượng quốc phòng toàn dân. Với tinh thần vừa sản xuất vừa chiến đấu, miền Bắc đã nhanh chóng ổn định, trở thành hậu phương vững chắc cho sự nghiệp cách mạng của cả nước. Sang đến chương 2 là miền Bắc xây dựng chủ nghĩa xã hội, miền Nam đấu tranh chống Mỹ từ năm 1954 đến năm 1960. Miền Bắc hàn gắn vết thương chiến tranh, cải cách và phát triển. Thì sau hiệp định Geneva, miền Bắc đối mặt với muôn vàn khó khăn. Các cơ sở kinh tế, công nghiệp chủ yếu bị tàn phá, phá hoại nặng nề. Nông nghiệp chiếm hơn 90% lao động nhưng sản xuất thấp, đất đai manh mún lạc hậu, nạn đói, thiên tai thường xuyên xảy ra. Hệ thống y tế, giáo dục gần như tê liệt. Trước tình hình đó, Đảng Lao động Việt Nam đề ra chủ trương khôi phục sản xuất nông nghiệp là nhiệm vụ trung tâm trước mắt, cải cách ruộng đất nhằm giải phóng sức sản xuất nông nghiệp, phát triển công nghiệp nhẹ, trước hết là hàng tiêu dùng thiết yếu. Cải cách ruộng đất năm 53 đến năm 56 thực hiện khẩu hiệu người cày có ruộng, tịch thu ruộng đất của địa chủ phân chia cho nông dân. Kết quả là hơn 810.000 hecta ruộng đất được chia cho trên 2 triệu hộ nông dân. Phong trào khôi phục kinh tế, nhiều nhà máy công xưởng được phục hồi hoạt động như nhà máy cơ khí Hà Nội, nhà máy dệt Nam Định, sản xuất nông nghiệp tăng trưởng liên tục, đạt mức sản lượng cao hơn trước chiến tranh. Về giáo dục y tế thì từ năm 56 đến năm 57, phong trào bình dân học vụ giúp 2,5 triệu người thoát nạn mù chữ. Các bệnh viện lớn như Việt Đức, Bạch Mai được khôi phục hồi mở rộng, chương trình y tế cơ sở triển khai, chú trọng phòng chống dịch bệnh. Đối với miền Nam thì vẫn tiếp tục bị khủng bố, đàn áp và phong trào chống Mỹ Diệm. Chính sách đàn áp của Mỹ Diệm là gì? Diệm mà ban hành các đạo luật độc tài như luật 1059 cho phép xử bắn tại chỗ những người được nghi ngờ là cộng sản. Đấy thì luật 1059 này là cái luật gọi là giết nhầm và bỏ sót. Đấy, nghi ngờ là giết trả trước cái tấu sau mà không cần tấu. Phát động chiến dịch tố cộng diệt cộng, mở các chiến dịch quân sự lớn ở Tây Nguyên, đồng bằng sông Cửu Long, xây dựng ấp chiến lược, dồn dân vào những khu tập thể để cắt đứt liên hệ với lực lượng cách mạng. Phong trào đấu tranh chính trị, các phong trào đấu tranh yêu nước diễn ra sôi nổi, biểu tình bãi công, đình công, đấu tranh đòi quyền sống. Tiêu biểu như phong trào Phật giáo chống Diệm năm 1963, phong trào sinh viên ở Sài Gòn, Huế, Đà Nẵng, phong trào Đồng Khởi 1959-1960. Bắt đầu từ tỉnh Bến Tre, phong trào nhanh chóng lan rộng ra khắp Nam Bộ và Tây Nguyên. Các đội vũ trang địa phương kết hợp với quần chúng nhân dân nổi dậy, phá ấp chiến lược, thành lập chính quyền cách mạng, thành lập Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam. Cuộc đồng khởi của đồng bào Bến Tre. Ngày 17 tháng 1 năm 1960, dưới sự lãnh đạo của tỉnh ủy Bến Tre, nhân dân các xã Định Thủy, Phước Hiệp, Bình Khánh thuộc huyện Mỏ Cày đã nổi dậy đánh đồn bốt, diệt ác ôn, giải tán chính quyền địch, giành lấy chính quyền làm chủ thôn xã. Đây cũng là lần đầu tiên xuất hiện đội quân tóc dài trong phong trào đồng khởi. Từ 3 xã trên, cuộc nổi dậy lan tỏa toàn huyện Mỏ Cày và tỉnh Bến Tre, trở thành cao trào đồng khởi như nước vỡ bờ, nổ ra khắp Nam Bộ, Tây Nguyên và một số nơi ở miền Trung Trung Bộ. Tính đến cuối năm 1960, cả miền Nam có 2.627 xã, người dân đã giành quyền tự quản ở 1.383 xã, số dân ở vùng giải phóng khoảng 5,6 triệu người. Phong trào đồng khởi năm 1960 ở Bến Tre đã mở ra cục diện mới triển vọng cho cách mạng miền Nam, góp phần tạo ra một bước ngoặt chiến lược đưa cách mạng miền Nam từ thoái trào, từ thế giữ gìn lực lượng chuyển hẳn sang thế tiến công chiến lược, làm dung chuyển và báo hiệu sự sụp đổ của chế độ Mỹ ngụy. Thắng lợi của cuộc đồng khởi ở Bến Tre còn là thắng lợi có ý nghĩa chính trị lịch sử sâu sắc, ghi đậm mốc son lịch sử trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc nói chung và của nhân dân Bến Tre nói riêng. Ngày 20 tháng 12 năm 1960, tại xã Tân Lập, Tây Ninh, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam được thành lập. Chủ tịch mặt trận là luật sư Nguyễn Hữu Thọ. Cương lĩnh của mặt trận đề cao mục tiêu chống Mỹ cứu nước, đánh đổ chế độ tay sai, xây dựng miền Nam tự do, dân chủ, hòa bình, độc lập. Từ năm 1961 đến năm 1965 là thời gian gọi là chiến tranh đặc biệt. Mỹ thực hiện chiến lược chiến tranh đặc biệt. Trước những thất bại ngày càng lộ rõ của chính quyền Ngô Đình Diệm, Mỹ thay đổi chiến lược chuyển sang chiến tranh đặc biệt. Quân đội Sài Gòn làm lực lượng chủ yếu, Mỹ chỉ tham gia chỉ huy, huấn luyện, trang bị, tăng cường viện trợ quân sự, trang thiết bị hiện đại, đẩy mạnh việc xây dựng ấp chiến lược, cô lập phong trào cách mạng.
phải biểu hiện là Mỹ Diệm là lập 16.000 ấp chiến lược trong toàn miền Nam. Đấy, 16.000 ấp chiến lược trong toàn miền Nam cả Tây Nguyên, sử dụng các loại vũ khí hiện đại như máy bay, trực thăng, xe bọc thép, súng phun lửa. Trong suốt hơn 9 năm cầm quyền, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã có sự tiếp trợ với tất cả uy lực của ông Ngô Đình Nhu, bảo đệ của Tổng thống. Ông Ngô Đình Nhu là tác giả chiến lược sách được gọi là Quốc sách ấp chiến lược. Ông cũng là Chủ tịch Ủy ban Trung ương đặc trách chiến lược, với chức danh là cố vấn chính trị của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Ông Ngô Đình Nhu cũng đã chủ tọa nhiều buổi lễ tuyên dương công trạng cho các quân nhân, công chức hữu công. Sự xuất hiện của ông trên chiến trường được một số bình luận gia quốc tế phân tích rằng ông đã đóng một vai trò trọng yếu trong đường lối lãnh đạo của chính phủ do chính bào huynh của ông làm tổng thống. Chương trình ấp chiến lược cũng đã được sự viện trợ mạnh mẽ của Hoa Kỳ. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ McNamara đã từng đến thăm một số ấp chiến lược trong chuyến đến thăm Việt Nam vào năm 1963. Chương trình ấp chiến lược được hình thành vào đầu tháng 2 năm 1962. Tính đến giữa năm 1963, toàn Việt Nam Cộng Hòa đã xây dựng hơn 7.200 ấp chiến lược. Và những thước phim trong đoạn này là hình ảnh về một ấp chiến lược điển hình cho chương trình mà ông Ngô Đình Nhu gọi là Quốc sách ấp chiến lược. Ấp chiến lược được xây dựng trên quan điểm cư dân trong ấp cùng nhau xây dựng hệ thống phòng thủ, cùng nhau tự vệ chống lại các cuộc tấn công của Cộng sản, trong khi chờ đợi sự tiếp ứng của các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa từ quận xã Tăng Việt. Ấp chiến lược cũng là một mô hình liên hoàn giữa an ninh quốc phòng và an ninh xã hội ngay tại thôn ấp. 2 là chiến đấu chống chiến tranh đặc biệt. Quân và nhân dân miền Nam đối phó các đội du kích bám sát dân, phá rối và triệt phá ấp chiến lược, các trận đánh tiêu biểu ấp Bắc Mỹ Tho. Ngày 2 tháng 1 năm 63, quân giải phóng lần đầu tiên đánh thẳng vào quân Mỹ Diệm có vũ khí hiện đại. Chiến thắng ấp Bắc mở ra phong trào thi đua ấp Bắc trên toàn miền Nam. Mỹ nhận ra rằng chiến tranh đặc biệt không thể cứu vãn tình thế. Thứ ba là Mỹ là khủng hoảng chính trị tại miền Nam. Phong trào đấu tranh Phật giáo bùng nổ mạnh mẽ, đặc biệt với sự kiện Hòa thượng Thích Quảng Đức tự thiêu năm 63, đảo chính lật đổ Ngô Đình Diệm ngày 1 tháng 11 năm 63. Tuy nhiên sau Diệm, tình hình miền Nam rơi vào tình trạng hỗn loạn với liên tiếp các cuộc đảo chính quân sự. Phần 5 là chiến tranh cục bộ. Từ năm 1900 đến năm 1968 là chiến tranh cục bộ và tổng tiến công Mậu Thân năm 68. Sau thất bại trong phong trào đồng khởi ở miền Nam, trong khoảng thời gian từ năm 1961 đến năm 1965, Mỹ chuyển sang chiến lược chiến tranh đặc biệt, một trong chiến lược toàn cầu phản ứng linh hoạt của Tổng thống Mỹ Kennedy. Người mới lên thay tiếp nối sứ mạng xâm lược Việt Nam và Đông Dương của người tiền nhiệm là Tổng thống Eisenhower. Đây là hình thức chiến tranh xâm lược thực dân mới của Mỹ, được tiến hành bằng quân đội tay sai do cố vấn Mỹ chỉ huy, dựa vào vũ khí, trang bị kỹ thuật, phương tiện chiến tranh của Mỹ. Mục tiêu là chống lại các lực lượng cách mạng và nhân dân ta để nhanh chóng bình định miền Nam Việt Nam. Để tiến hành chiến tranh đặc biệt, Mỹ đưa ra 2 bản kế hoạch là kế hoạch Stalin-Taylor từ năm 1961 đến năm 1963 và Johnson-McNamara trong những năm 1964-1965, với nhiều thủ đoạn như tăng số lượng quân đội Sài Gòn từ 170.000 người năm 1961 lên tới 560.000 người năm 1964 để làm công cụ tiến hành chiến tranh. Đồng thời đẩy mạnh làm ấp chiến lược, khu trú mật với mục tiêu dồn 10 triệu dân vào 16.000 ấp chiến lược trong tổng số 17.000 ấp toàn miền Nam. Có thể nói ấp chiến lược, khu trú mật là một loại nhà tù trá hình nhằm tách dân ra khỏi cách mạng. Bởi vậy, chúng dùng mọi thủ đoạn trắng trợn để cưỡng bức nhân dân ta vào các ấp chiến lược. Ở xung quanh các ấp, chúng xây dựng hàng rào thép gai kiên cố, có hào bao quanh, rải min dày đặc, pháo sáng, có bốt canh, tiến tới nắm dân, bình định miền Nam. Ngoài ra, Mỹ còn trang bị nhiều vũ khí hiện đại, chiến thuật chiến tranh mới, có sức cơ động cao như trực thăng vận, tiết xa vận. Mời chuyên gia quân sự chống du kích của Anh ở Malaysia sang cố vấn cho kế hoạch bình định ở miền Nam. Đến năm 1964, Mỹ còn thả nhiều gián điệp phá hoại ta ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Yên Bái và cho chiến hạm 7 đẩy mạnh tuần tiễu ở vịnh Bắc Bộ, phong tỏa biên giới, vùng biển nhằm ngăn chặn đường tiếp tế cho miền Nam. Qua những thông tin trên, có thể thấy đây là một chiến lược chiến tranh xâm lược thực dân mới và vô cùng nham hiểm, thâm độc do Mỹ đề ra và được thực hiện ở miền Nam Việt Nam. Chiến lược này có nét đặc biệt và hiểm độc hơn là ở chỗ dùng người Việt đánh người Việt, đưa nhân dân ta vào cảnh nổi da nấu thịt mà ít bằng của Mỹ. Nhìn chung có thể khẳng định đặc điểm nổi bật của chiến lược chiến tranh này là chúng coi chính quyền Sài Gòn và quân lực Việt Nam Cộng Hòa là công cụ, ấp chiến lược là xương sống, còn đô thị là hậu cứ của Mỹ khi thực hiện chiến lược chiến tranh đặc biệt. Thứ nhất là Mỹ chuyển sang chiến lược chiến tranh cục bộ. Trước thất bại của chiến tranh đặc biệt từ năm 65, Mỹ quyết định trực tiếp đưa quân viễn chinh vào miền Nam Việt Nam, đồng thời tiến hành cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc. Tháng 3 năm 1965, những đơn vị thuộc thủy quân lục chiến Mỹ bắt đầu tiên đổ bộ vào Đà Nẵng. Tổng số quân Mỹ và đồng minh có lúc lên tới 500.000 người tại Việt Nam. 500.000 người. Mỹ sử dụng vũ khí hiện đại, bom, đạn, rất khốc liệt.
mở rộng chiến tranh ra toàn miền Nam và ném bom dữ dội miền Bắc. Mục tiêu của chiến lược chiến tranh cục bộ là gì? Tìm lực lượng chủ lực của quân giải phóng, phá vỡ cơ sở chính trị của cách mạng miền Nam, gây sức ép buộc miền Bắc ngừng chi viện. Thứ hai là gì? Quân và dân Việt Nam kiên cường đánh trả ở miền Nam. Quân giải phóng miền Nam tổ chức các chiến dịch lớn như Plemia năm 65, Vạn Tưởng năm 65, chiến dịch Đông Xuân năm 65-66, tiêu biểu là chiến dịch mùa khô năm 65-66. Mỹ mở 450 cuộc hành quân tìm diệt nhưng đều bị quân giải phóng đánh trả quyết liệt, tiêu diệt nhiều sinh lực địch. Ngày 13 tháng 2, không quân Mỹ mở tiếp chiến dịch Mũi Lao Lửa 2, đánh phá miền Bắc từ vĩ tuyến 19 trở vào. Từ ngày 2 tháng 3, chiến dịch ném bom bắn phá rộng rãi miền Bắc với tên gọi Sấm Rền bắt đầu. Những chiến dịch ném bom liên tục của Mỹ nhằm phá hoại tiềm lực kinh tế và quốc phòng miền Bắc, ngăn chặn sự chi viện từ bên ngoài và từ miền Bắc vào miền Nam. Theo tôi hiểu là ta đang tăng dần cường độ và mức độ không kích vào Bắc Việt Nam. Đến lúc họ không chịu được, khi đó ta sẽ tạm ngưng và bắt đầu thương lượng để thoát khỏi đây. Đó là nền tảng suy luận của ta, nhưng nền tảng này lại dựa trên một giả định sai lầm. Họ đâu có chịu đầu hàng. Họ hiểu ta hơn ta hiểu họ. Bãi biển Xuân Thiều thuộc quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, một địa danh gắn liền với sự kiện lịch sử. Ngày 8 tháng 3 năm 1965, Lữ đoàn số 9 của quân lục chiến Hoa Kỳ đã đổ bộ vào đây, mở đầu cho chiến lược chiến tranh cục bộ của Mỹ tại Việt Nam. Mỹ đưa tin cuộc đổ bộ là theo yêu cầu của chính quyền Sài Gòn để bảo vệ cho tiền đồn của thế giới tự do. Nhưng trên thực tế, quân đội Mỹ giữ bí mật kế hoạch đổ bộ, chính quyền Sài Gòn không hề biết. Chỉ đến khi Mỹ cho quân đổ bộ thành công, thị trưởng Đà Nẵng mới được tin, tức tốc huy động nhân viên tòa thị chính, nữ sinh trung học cùng một số chức sắc tôn giáo dùng xe quân sự chở đến, dàn cảnh đón chào quân đổ bộ. Trước tình hình mới, tháng 3 năm 1965, Hội nghị đặc biệt Ban chấp hành Trung ương Đảng họp thảo luận về một số nhiệm vụ cấp bách nhằm đánh bại cuộc chiến tranh phá hoại miền Bắc của Hoa Kỳ. Hội nghị đã xác định nếu Mỹ càng cố sức đẩy mạnh chiến tranh ở miền Nam, đưa thêm quân và mở rộng quy mô chiến tranh phá hoại miền Bắc, thì có thể gây cho ta nhiều thiệt hại. Trong suốt hơn 9 năm cầm cuộc quyền, đấu tranh cách mạng Tổng yêu thống nước Ngô của Đình nhân dân Diệm ta đã ở có Việt sự Nam tiếp trợ có thể với có tất những cả khó uy khăn lực phức tạp của ông Ngô và Đình sẽ Diệm, lâu dài bảo hơn. đệ của Đây Tổng thống. là những nhận định hết Ông sức Ngô quan Đình trọng Diệm của Đảng, là tác giả thể hiện chiến rõ lược tư sách tưởng, được tinh gọi thần là quyết tâm quốc sách chủ ấp động chiến đánh lược. thắng giặc Mỹ. Ông Đồng cũng là thời chủ quyết tịch định Ủy đường ban lối Trung phương ương hướng đặc công tác tư chiến tưởng lược của Đảng với ở chức miền danh Nam là trong cố năm vấn chính trị của Tổng thống Ngô Đình Diệm. Ông Ngô Đình Diệm cũng đã tụng Ở miền bài Bắc nhiều từ năm tuyên 65 dương đến công năm trạng 68, cho các Mỹ quân tiến nhân, hành công 2 chức cuộc chiến hữu tranh công. phá hoại. Sự xuất hiện của ông trên chiến trường được một số bình luận gia quốc tế phân tích rằng ông đã đóng một vai trò trọng yếu trong đường lối lãnh đạo của chính phủ do chính bào huynh của ông làm tổng thống. Chương trình ấp chiến lược cũng đã được sự viện trợ mạnh mẽ của Hoa Kỳ. Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ McNamara đã từng đến thăm một số ấp chiến lược trong chuyến đến thăm Việt Nam vào năm 1963. Cha ông chúng ta Chương trình ấp chiến lược được hình thành vào đầu tháng 2 năm nhân dân 1962. miền Bắc vừa sản xuất Đến vừa chiến đấu bảo vệ miền Bắc xã hội chủ nghĩa, vừa chi viện cho miền Nam. Phong trào 3 sẵn sàng thanh niên, 3 đảm đang phụ nữ, 5 tốt công nhân phát triển mạnh mẽ, thể hiện tinh thần yêu nước sục sôi. Thứ ba là tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 68. Vệ quốc quân xin được chào các bạn. Sau 3 năm nỗ lực ném bom phá hoại miền Bắc không thành, thì vào cuối năm 1966 đến đầu năm 1967, Mỹ bắt đầu xuống thang chiến tranh với Việt Nam. Theo đó, vào ngày 8 tháng 2 năm 1967, Tổng thống Mỹ Johnson đã gửi thư cho Chủ tịch Hồ Chí Minh. Trong thư viết rằng Mỹ cam kết sẽ ngừng ném bom miền Bắc Việt Nam và ngừng tăng thêm quân tại miền Nam Việt Nam, nhưng với điều kiện miền Bắc phải chấm dứt ngay việc đưa quân và hàng chi viện cho quân giải phóng miền Nam. Đó là cơ sở để Mỹ và Bắc Việt cùng kiềm chế leo thang chiến tranh. Đối thoại song phương một cách nghiêm túc hướng đến hòa bình. Việc tiếp xúc có thể diễn ra ở Moscow, Miến Điện hay bất cứ nơi nào ở miền Bắc Việt Nam muốn. Tuy nhiên, trong thư viết trả lời Tổng thống Johnson của Chủ tịch Hồ Chí Minh, nhà lãnh đạo Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cho rằng nếu Mỹ muốn trực tiếp đối thoại với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa thì trước tiên phải ngừng ném bom vô điều kiện miền Bắc Việt Nam và chỉ có thể đạt được hòa bình nếu Mỹ chấm dứt những hoạt động quân sự, rút quân Mỹ và đồng minh khỏi miền Nam để người Việt Nam tự giải quyết vấn đề của mình. Đồng thời Mỹ phải công nhận mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam Việt Nam. Tất nhiên, với mục đích là bảo vệ chế độ Việt Nam Cộng Hòa nhằm duy trì một bức tường thành chống cộng tại miền Nam, thì những yêu cầu nói trên của phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa là không thể chấp nhận với Mỹ. Tháng 6 năm 1967, hai nhà khoa học Pháp là Herbert Markovits và Raymond Abrach đại diện cho phía Mỹ đến Hà Nội tìm kiếm cơ hội hòa bình với Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa. Cuộc tiếp xúc ngoại giao ngắn ngủi này giữa Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Mỹ được đặt tên là Pennsylvania. Tuy nhiên, nó đã một lần nữa kết thúc mà không đạt được bất kỳ kết quả nào. Và ngay khi hai sứ giả người Pháp rời khỏi Việt Nam,
thì trong ngày hôm đó, Mỹ đã ném bom xuống miền Bắc với cường độ mạnh hơn trước. Phía Mỹ lên tiếng bác bỏ tất cả những điều kiện mà phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đưa ra và tiếp tục leo thang chiến tranh. Ngược lại, phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cũng bác bỏ mọi điều kiện của Mỹ và tiếp tục chi viện cho quân giải phóng miền Nam. Cả hai phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và Mỹ đều cho biết họ không tìm được tiếng nói chung để giảm cường độ chiến tranh. Mọi cơ hội đàm phán hướng tới hòa bình biến mất và giờ tình hình tiếp tục leo thang. Tuy nhiên, cả Mỹ và Bắc Việt lúc này đều đã rơi vào tình hình nguy ngập do hậu quả từ chiến tranh. Trong đó, nếu về phía Mỹ họ liên tục phải tổn thất về quân số và khí tài, thì phía Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa cũng không tích cực hơn là bao. Vì qua 3 năm chiến đấu trực tiếp với quân Mỹ, tuy vẫn đứng vững trên chiến trường, nhưng thương vong của quân giải phóng đã tăng lên đột biến, với gần 14.000 nhân viên quân sự và 60.000 dân thường thiệt mạng tính đến hết năm 1968. Thiệt hại tài sản phải chịu lên tới 370 triệu đô la Mỹ, trong đó có 164 triệu đô la Mỹ thiệt hại về các tài sản quan trọng, chẳng hạn nhà máy, cầu đường và nhà máy điện, v.v. Các nhà lãnh đạo Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa nhận định nếu cục diện này tiếp tục kéo dài thì Bắc Việt cũng sẽ bị sa lầy và không thể giành được thắng lợi quyết định nào trước Mỹ và quân đồng minh. Chính vì thế, để xoay chuyển tình thế tạo đột phá cho cuộc chiến tranh, Bộ Chính trị Đảng Lao động Việt Nam tại Hà Nội quyết định mở một cuộc tấn công lớn với tên gọi Cuộc tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân năm 1968. Tình hình nước Mỹ lúc này đang vô cùng bất ổn. Quốc hội Mỹ cùng nhân dân Mỹ đã liên tục chất vấn chính phủ về hiệu quả của cuộc chiến tranh Việt Nam. Trong đó, nếu chi phí cho cuộc chiến tranh Việt Nam năm 1965 đến năm 1966 là 4,7 tỷ đô la, thì năm 1967 đã tăng lên 30 tỷ, gấp 1,5 lần Mỹ đã chi cho cuộc chiến tranh Triều Tiên trong 3 năm. Do chi phí lớn cho cuộc chiến tranh, nền kinh tế Mỹ bắt đầu suy thoái, thâm hụt ngân sách 4 tỷ đô la, giá cả tăng vọt, lạm phát không kiểm soát được. Nhưng với việc tiêu tốn hàng tỷ đô la đánh đổi bởi kinh tế và đời sống của hàng triệu người Mỹ, thì kết quả là quân đội Mỹ vẫn liên tục bị giữ ở thế giằng co trên chiến trường, không đạt được bất kỳ bước tiến nào và không cho thấy được một thời điểm có thể kết thúc chiến tranh. Làn sóng phản đối bắt đầu lên cao, dư luận của cả nhân dân và giới chính khách Mỹ dần trở nên mất kiên nhẫn, buộc chính phủ Mỹ phải sớm tìm ngay giải pháp để kết thúc cuộc chiến tranh đang bào mòn ngân sách lẫn sinh mạng người Mỹ. Cuộc bầu cử tổng thống Mỹ trùng hợp thay lại đến vào năm 1968, khiến cho các mâu thuẫn chính trị tại Mỹ bị đẩy lên cao trào và dư luận trên khắp nước Mỹ đặc biệt quan tâm tới tình hình thời sự chính trị. Trong năm này lại rơi vào đúng thời điểm sức mạnh và quân số Mỹ có mặt ở miền Nam lên đến đỉnh điểm. Lúc đó, tiềm lực kinh tế, quân sự, khoa học kỹ thuật của Mỹ gấp 800 lần Việt Nam. Các nhà bình luận phương Tây nhận định Mỹ là một nước rất mạnh, đem quân đánh một nước rất nhỏ, đã đem hết sức mình ra, mà nếu không đánh thắng nổi và phải bỏ cuộc thì có nghĩa là Mỹ đã thua. Cuộc tổng tiến công và nổi dậy do đó được Bộ Chính trị đề xuất và quyết tâm thực hiện trong năm 1968, để từ đó gây tiếng vang đến dư luận Mỹ, gây sức ép chính trị để Mỹ phải rút khỏi Việt Nam. Tuy nhiên, do lực lượng hai bên chênh lệch quá xa cả về quân số và trang bị, Bộ Chính trị Đảng Lao động Việt Nam xác định rằng không thể gây tiếng vang lớn bằng những cách đánh thông thường mà phải tìm cách đánh khác. Tướng Văn Tiến Dũng, Tổng Tham mưu trưởng, là người gợi ý cho tổ kế hoạch do Cục trưởng Cục Tác chiến Lê Ngọc Hiền phụ trách là nên nghĩ đến kế hoạch và cách đánh khác, cách đánh truyền thống mà lâu nay quân giải phóng vẫn làm thì mới có thể giành thắng lợi quyết định. Và trong khi tổ kế hoạch còn đang suy nghĩ tìm cách đánh mới, thì Tổng Bí thư Lê Duẩn khi trao đổi với Quân ủy Trung ương về kế hoạch chiến lược năm 1968 đã đề xuất giải pháp đánh thẳng vào sao huyệt địch trong các thành phố, thị xã. Ý kiến của Lê Duẩn được Quân ủy Trung ương và Tổng Tham mưu trưởng Văn Tiến Dũng tán thành và trở thành ý định quyết tâm chiến lược năm 1968. Đó là chuyển hướng tiến công chiến lược chủ yếu từ rừng núi, nông thôn và đô thị, nhất là Sài Gòn, Huế, Đà Nẵng. Bộ Chính trị hoạch định đây là cuộc chiến gây tiếng vang lớn, thế nên mục tiêu là phải đánh vào thành phố, thị xã quy mô trên toàn miền Nam, kết hợp với nổi dậy của quần chúng các đô thị và nông thôn, mở đầu cho tổng công kích, tổng khởi nghĩa, lấy chiến trường chính là Sài Gòn, Gia Định, Đà Nẵng, Huế, trọng điểm là Sài Gòn, Đà Nẵng, Huế và các thành phố lớn. Cuộc tấn công vào trung tâm đầu não của Mỹ tại miền Nam sẽ cho dư luận Mỹ nhận thấy rằng mọi hy sinh của họ về kinh tế lẫn đời sống để quân đội Mỹ tham chiến tại Việt Nam đều là vô nghĩa. Đêm 30 tháng 1 năm 68 là giao thừa, quân và dân miền Nam đồng loạt tiến công vào hơn 100 thành phố và thị xã trên toàn miền Nam. Trong đó có Sài Gòn, Huế, Đà Nẵng. Tại Huế, quân giải phóng chiếm giữ thành phố suốt 25 ngày đêm. Tại Sài Gòn, lực lượng đặc công đánh vào các cơ quan đầu não như Tòa đại sứ Mỹ, Bộ Tổng Tham mưu. Cuộc tổng tiến công làm phá sản chiến lược chiến tranh cục bộ của Mỹ, dẫn đến sự thay đổi chiến lược quân sự của Mỹ từng bước Việt Nam hóa chiến tranh, tạo nên bước ngoặt quyết định buộc Mỹ phải ngồi vào bàn đàm phán. Mặc dù chịu tổn thất nặng nề về người và phương tiện, nhưng cuộc tổng tiến công đã làm lung lay tận gốc ý chí xâm lược của Mỹ. Chiến thắng Tết Mậu Thân năm 1968 phủ trùm lên bộ máy chiến tranh Mỹ một bầu không khí ngột ngạt. Nó đẩy mọi thứ vượt qua giới hạn thử thách lòng kiên nhẫn của công chúng Mỹ trước các hành động của chính phủ ở một đất nước xa xôi. Ngày càng có nhiều câu trả lời rõ ràng hơn về mục đích vô nghĩa của cuộc chiến. Tổng thống Mỹ Johnson trở thành tù nhân của dư luận Mỹ theo nhận xét của tướng Westmoreland. Đảng Cộng hòa thay tranh bằng một tổng thống quê miền viễn Tây, hy vọng sẽ mở được đường máu thoát khỏi tình huống khó xử này bằng phong thái của các chàng cao bồi. Đó là Richard Nixon. Trước khi bắt đầu triệt thoái quân khỏi Nam Việt Nam,
Johnson rồi đến Nixon đã chuẩn bị khá chu đáo cho chương trình Việt Nam hóa chiến tranh với 2 chiến dịch phản công dồn dập. Mũi thứ nhất, quân đội Mỹ và đồng minh tiếp tục cắt đứt đường mòn Hồ Chí Minh, và mũi thứ hai, hệ thống an ninh dưới sự cầm trịch của CIA mở một cuộc chiến mật vụ mang tên Phượng Hoàng, lùng sục các cơ sở Việt Cộng nằm vùng. Chương trình Phượng Hoàng thường được gọi bằng cái tên chiến dịch ám sát là minh chứng sống động cho các hành vi tàn bạo, vi phạm nhân quyền mà CIA và các tổ chức của nó đã triển khai tại Nam Việt Nam thời kỳ ấy. Theo thống kê của Mỹ, chỉ trong năm 1969 có 19.534 cơ sở Việt Cộng đã bị vô hiệu hóa, 6.187 người bị giết, 8.515 bị bắt, 4.832 chiêu hồi. Tháng 2 năm 1970, giám đốc CIA là William Colby phải điều trần trước Quốc hội Mỹ quanh chiến dịch bị chỉ trích là mờ ám này. Cuộc điều trần kéo dài tới tháng 3 năm 1970 với tập biên bản dày 800 trang, nhưng chiến dịch vẫn tiếp diễn. Tới năm 1971, William Colby đưa ra con số người bị giết trong chương trình này là 20.857 người. Con số của chính quyền Sài Gòn còn thổi phồng hơn rất nhiều, 40.994 người. Những tài liệu giải mật và thực tế diễn ra thời kỳ này cho thấy đây là những cố gắng bấu víu cuối cùng của những người chủ trương phát động một cuộc chiến tranh ngăn chặn làn sóng đỏ. Bộ máy cai trị bù nhìn tại Sài Gòn lúc này không còn đủ lý do để tồn tại như một chính thể. Người ta chỉ có thể thấy nó hiện diện bằng một hệ thống mật vụ dày đặc, bằng sự đàn áp, bắt bớ, bóp nghẹt tự do ngôn luận. Năm 1970, chương trình Việt Nam hóa chiến tranh của Nixon huy động hết tàn lực về an ninh, quân sự, tình báo, tâm lý chiến, hòng tạo ra một sự cân bằng tương đối trên bàn đàm phán Paris, gây một số khó khăn tổn thất cho lực lượng kháng chiến. Thì cũng chính sách ấy đã tạo nên một làn sóng phản ứng dữ dội từ cả Washington và Sài Gòn. Ở Mỹ, người ta gọi đó là phong trào phản chiến, còn ở Sài Gòn, đó là thành phần thứ ba, một làn sóng ngày càng đông đảo các tầng lớp tham gia, hình thành nên gần như một lực lượng đối kháng với chính quyền Sài Gòn. Ngày 1 tháng 5 năm 1970, cuộc hành quân hỗn hợp Mỹ và đồng minh tấn công vào vùng Móc Câu còn gọi là Mỏ Vẹt, cách Sài Gòn 80 km về hướng Bắc, nơi Campuchia giáp với Tây Ninh, Bình Long. Mục tiêu của cuộc hành quân vào Móc Câu là vây bắt hoặc tiêu diệt Trung ương cục miền Nam và Bộ Chỉ huy Quân Giải phóng miền Nam đang đóng tại đây. Cùng lúc, Mỹ hậu thuẫn cho tướng Lonon đảo chính quốc vương Sihanouk nhân lúc ông đi thăm Liên Xô. Mục tiêu là nhằm khóa đường tiếp tế từ cảng Sihanoukville vào các căn cứ quân giải phóng. Con đường chi viện qua Campuchia vào chiến trường miền Nam gặp khó khăn lớn. Sang năm 1971, Nixon tẩy chay hội nghị Paris, quyết định mở rộng các cuộc hành quân ra toàn cõi Đông Dương. Năm 1971, đánh sang Hạ Lào, gọi là chiến dịch Lam Sơn 719. Tổng thống kế nhiệm của Johnson là Richard Nixon, một người ôm giấc mộng lớn cho nước Mỹ nhưng lại mâu thuẫn với nhân cách khá khuất tất của ông ta. Một hành động khuất tất đáng lưu ý trong bàn cờ chính trị này là bắt tay với chính phủ Trung Quốc, điều mà báo chí Mỹ gọi là cuộc đàm phán trên đầu Hà Nội, bên lề của hội nghị Paris về Nam Việt Nam. Mỹ nghĩ rằng tranh thủ được thái độ làm ngơ của chính phủ Mao Trạch Đông sẽ tạo một áp lực thay đổi cục diện chiến trường, và quân đội Sài Gòn sẽ nhân đó triển khai các phương án tác chiến phối hợp để dần dần thay chân quân Mỹ, thay đổi màu da trên xác chết. Không quân Mỹ đánh phá Hà Nội dữ dội. Những cuộc không tập thời Nixon vượt xa thời Johnson trên cả quy mô, tần suất và mở rộng mục tiêu đánh phá. Mỹ tuyên bố đưa Việt Nam trở về thời kỳ đồ đá. Ngày 9 tháng 5 năm 1972, thả thủy lôi phong tỏa ven biển, cửa sông, các cảng ở miền Bắc. Quý 2 năm 1972, sử dụng 1.500 lần chiếc, trong đó có 270 lần chiếc dùng pháo đài bay B-52. Quý 3 năm 1972, cường độ tăng lên 22.000 lần chiếc, trong đó có 910 lần chiếc B-52. Ngày 22 tháng 10 năm 1972, vùng từ Nam vĩ tuyến 20 trở vào. Phần thứ 5. Từ năm 69 đến năm 73, Việt Nam hóa chiến tranh và đàm phán hòa bình. Thứ nhất, chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh. Thì sau thất bại nặng nề trong cuộc tiến công và nổi dậy tiếp Vụ Thân, Mỹ chuyển sang chiến lược mới là chiến lược Việt Nam hóa chiến tranh. Thì nội dung của Việt Nam hóa chiến tranh là gì? Mỹ giảm dần quân Mỹ, tăng cường viện trợ cho quân đội Sài Gòn để tự chiến đấu. Tức là dùng người Việt trị người Việt. Mỹ tìm kế giải pháp đàm phán ngoại giao nhằm rút lui trong danh dự. Biểu hiện là mở rộng chiến tranh ra toàn Đông Dương, Campuchia và Lào. Mở các cuộc chiến dịch như Lam Sơn 719, 1971 đánh vào đường mòn Hồ Chí Minh tại Lào. Tuy nhiên quân đội Sài Gòn dù được Mỹ viện trợ vũ khí hiện đại nhưng vẫn không thể đứng vững trước sức tấn công như vũ bão của quân giải phóng. Miền Nam tiếp tục đấu tranh. Ở miền Bắc, Mỹ tiến hành cuộc tập kích chiến lược bằng máy bay B-52 vào Hà Nội và Hải Phòng 12 ngày đêm
cuối tháng 12 năm 1972, gọi là Điện Biên Phủ trên không. Quân và dân miền Bắc đã bắn rơi 81 máy bay, trong đó 34 chiếc B-52. Ở miền Nam thì các chiến dịch quân sự lớn của quân giải phóng liên tiếp thắng lợi: chiến dịch Đường 9 Nam Lào 1971, chiến dịch Nguyễn Huệ 1972. Ngoài ra thì du kích địa phương nhân dân miền Nam và lực lượng tình báo đặc công đánh vào nhiều cái cứ điểm lớn của trung tâm đầu não Sài Gòn, gây nhiều tiếng vang lớn. Và thứ ba là ký kết hiệp định Paris năm 73. Thì ngày 27 tháng 1 năm 73, hiệp định Paris về chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình ở Việt Nam được ký kết. Mỹ cam kết rút hết quân và chấm dứt mọi can thiệp vào Việt Nam. 27 tháng 1 1973, lịch sử sẽ luôn nhắc đến những cái tên đã làm nên dấu ấn sự kiện năm đó: Lê Đức Thọ, Nguyễn Duy Trinh, Xuân Thủy, Nguyễn Thị Bình, Nguyễn Thành Lê, Dương Đình Thảo. Đàm phán Paris là một trong những cuộc đàm phán kéo dài nhất trong lịch sử ngoại giao quốc tế. Lúc đầu đàm phán chỉ gồm phía Việt Nam Dân chủ Cộng hòa và Mỹ, nhưng sau đó mở rộng ra 4 bên với thêm hiện diện của chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam và Việt Nam Cộng hòa. Việc các bên luôn bảo lưu quan điểm của mình dẫn đến việc đàm phán chỉ có thể định đoạt bằng kết quả trên chiến trường. Điều này khiến đàm phán kéo dài đến 5 năm sau khi Mỹ chịu khuất phục trên bầu trời Hà Nội. Hiệp định Paris đã tác động rất lớn đến tình hình chính trị hai miền Nam Bắc lúc đó. Mỹ và các nước cam kết tôn trọng độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam. Mỹ và các nước đồng minh phải rút hết quân Viễn Chinh, quân Chư Hầu, phá hết các căn cứ quân sự, cam kết không tiếp tục dính líu quân sự hoặc can thiệp vào công việc nội bộ của miền Nam Việt Nam. Hiệp định Paris là kết quả của đấu tranh quân sự, chính trị và ngoại giao của nhân dân Việt Nam. Phần thứ 6 là giải phóng hoàn toàn miền Nam từ năm 1973 đến năm 1975. Thứ nhất, thì sau hiệp định Paris, Mỹ rút quân nhưng vẫn để lại một số lượng lớn cố vấn và viện trợ vũ khí trang bị cho chính quyền Sài Gòn. Chính quyền Nguyễn Văn Thiệu tiến hành bình định cấp tốc, đàn áp các phong trào cách mạng. Tuy nhiên, tương quan lực lượng đã nghiêng hẳn về phía cách mạng. Lúc này Mỹ rút quân thì lực lượng của Ngụy yếu. Quân giải phóng làm chủ phần lớn nông thôn và nhiều vùng đô thị nhỏ. Lực lượng quân sự thì được củng cố mạnh mẽ. Thứ hai là gì? Chiến dịch giải phóng miền Nam, tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân 1975. Thưa các bạn, chiến dịch Tây Nguyên tháng 3 năm 75 mở đầu với các trận thắng Buôn Ma Thuột. Chiến dịch Huế Đà Nẵng tháng 3 đến tháng 4 năm 1975, quân giải phóng toàn miền Trung. Chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử là 26 đến 30 tháng 4 năm 75, tổng công kích vào Sài Gòn. Thì mở đầu chiến dịch mà chúng ta đánh vào Tây Nguyên và Buôn Ma Thuột, thì khi đánh vào Ban Mê Thuột thì chúng ta cũng đã nghi binh là đánh vào Pleiku. Chúng ta dùng những cái đơn vị nhỏ lẻ cài cắm lại và thỉnh thoảng vẫn gây chiến và nổ súng và dùng những cái điện đàm để phát lên không trung những cái tín hiệu là sẽ đánh Pleiku để làm nguy binh. Làm nguy binh để cho địch mất cảnh giác và cứ tưởng ta đánh vào Pleiku, sau đó ta chuyển hướng đánh là chúng ta chuyển sang là đánh Ban Mê Thuột. Kết quả 30 tháng 4 năm 75, xe tăng của quân giải phóng húc đổ cổng dinh độc lập, kết thúc hoàn toàn chế độ Ngụy quân Sài Gòn. Miền Nam là hoàn toàn giải phóng, đất nước Việt Nam được thống nhất. Vào lúc 17 giờ ngày 26 tháng 4 năm 1975, quân ta đã nổ súng mở đầu chiến dịch. 5 cánh quân của ta đã vượt qua tuyến phòng thủ của địch để tiến vào trung tâm Sài Gòn, đánh chiếm các cơ quan đầu não. 10 giờ 45 phút ngày 30 tháng 4, xe tăng và bộ binh của ta tiến vào dinh độc lập, bắt toàn bộ nội các của Việt Nam Cộng Hòa. Dương Văn Minh vừa lên chức tổng thống ngày 28 tháng 4 đã phải tuyên bố đầu hàng quân ta không điều kiện. Đến 11 giờ 30 phút cùng ngày, lá cờ cách mạng tung bay trên dinh độc lập, báo hiệu sự toàn thắng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử. Không những có được những vũ khí trên thị trường chợ đen, mà quân ta còn sở hữu vô vàn vũ khí, khí tài vô cùng hiện đại, bị Mỹ và tàn dư của chế độ cũ bỏ lại trước khi tháo chạy khỏi chiến trường Việt Nam. Về ý nghĩa của cuộc kháng chiến chống Mỹ từ năm 54 đến năm 75, thì đối với dân tộc Việt Nam ta, đối với đất nước ta thì hoàn thành sự nghiệp giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước. Hai là chấm dứt ách thống trị chủ nghĩa thực dân kiểu mới do Mỹ đứng đầu. Và ba là đưa đất nước tiến lên chủ nghĩa xã hội. Đối với thế giới thì góp phần to lớn vào phong trào giải phóng dân tộc trên toàn thế giới, làm thất bại chiến lược toàn cầu của Mỹ, làm lung lay hệ thống đế quốc thực dân kiểu mới. Khẳng định chân lý, một dân tộc nhỏ bé nếu kiên quyết đấu tranh vì độc lập tự do thì nhất định chiến thắng, như Bác Hồ đã nói. Thì quá trình chống Mỹ cứu nước là một bản anh hùng ca vĩ đại của dân tộc Việt Nam. Thắng lợi của nhân dân ta là sự kết tinh của lòng yêu nước, ý chí kiên cường, tinh thần đoàn kết và sự lãnh đạo tài tình của Đảng Cộng sản Việt Nam. Thì có những yếu tố như vậy, cho nên là chúng ta, như Bác Hồ đã nói, chiến tranh có thể còn kéo dài
10 năm, 20 năm hoặc lâu nữa, nhưng mà nhân dân ta là nhất định sẽ chiến thắng. Đấy thì tôi cũng chia sẻ gắn với các bạn cũng nhân kỷ niệm 50 năm 1975 và 2025. Để hôm nay chúng ta 50 năm thì chúng ta cũng nhớ lại là tóm tắt cái giai đoạn lịch sử để ôn lại những cái cuộc chiến anh dũng oanh liệt của dân tộc Việt Nam ta. Rồi video đây kết thúc. Nếu các bạn nào thích cùng nhau trao đổi về lịch sử thì hãy comment, đăng ký ủng hộ thì mình sẽ ra những cái video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Bye bye.